Thắng chật vật Newcastle, Man United sắp mất vé dự cúp châu Âu. Man United chưa hết hy vọng dự cúp châu Âu, nhưng sau nỗ lực đánh bại Newcastle trên sân nhà ở trận đá bù vòng 34 ngoại hạng Anh, Quỷ đỏ lại chính thức lâm cảnh trắng tay. Chỉ thắng được Sheffield United trong 9 chuyến xuất quân gần nhất tại ngoại hạng Anh kể từ cuối tháng 3, Man United bị đánh bật ra khỏi nhóm đội có khả năng giành vé dự cúp châu Âu, bao gồm từ Champions League cho đến các sân chơi hạng 2 Europa League, đấu trường hạng 3 Europa Conference League. Còn chiến đấu là còn hy vọng. Việc tiếp đón Newcastle ở trận đá bù vòng 34 ngoại hạng Anh chính là cơ sở để Man United trông chờ vào một cuộc lật đổ. Newcastle và Chelsea chính là hai rào cản lớn nhất có thể ngăn Man United trở lại trong 6 vị trí dẫn đầu giải khi khoảng cách giữa ba đội chỉ là 3 điểm cùng hiệu số bàn thắng bại cao ngất ngường. Newcastle không phải đối thủ dễ chơi bởi dù để thua Man United không một trận lượt đi ngoại hạng Anh thì ở mặt trận League Cup, họ đã quật ngã Quỷ đỏ 3-0 với tư cách đương kim dự cúp từ vòng 32. Hành quân đến sân Old Trafford, Newcastle mang theo đội hình mạnh nhất trong khi chủ nhà bất ngờ cất cả Rasmus Hojlund, Marcus Rashford lẫn Anthony lên băng ghế dự bị trong ngày đội trưởng Bruno Fernandes trở lại sau chấn thương. Thi đấu không quá lấn lướt đối thủ, thậm chí có đôi chút lép vế so với Newcastle ở khu trung tuyến. Thế nhưng Man United lại có bàn mở tỷ số ở phút 31. Đội chủ nhà dàn xếp tấn công nhanh bên cánh phải và Amad Diallo đã tung đường chuyền cực kỳ sắc bén vào trung lộ cho Kobbie Mainoo dứt điểm cận thành ghi bàn. Nỗ lực tìm kiếm bàn gỡ với dàn cầu thủ tấn công được đánh giá cao hơn, Newcastle phải đến đầu hiệp 2 mới xuyên phá được hàng thủ chủ nhà. Phút 49, Anthony Gordon bằng cách biệt 1-1 sau khi nhận bóng từ Alexander Isak. Man United may mắn thoát thua bàn thứ hai chỉ ít phút sau đó khi Isak dứt điểm đưa bóng đập chân Amrabat rồi đi trúng sàng ngang khung thành. Phút 57, Amad Diallo tung ra cú sút quyết đoán bên ngoài vòng cấm, đưa Man United vượt lên trước một lần nữa. Tình hình còn thuận lợi hơn cho đội chủ nhà ở phút 84 khi Rasmus Hojlund vừa được tung vào sân đã đánh bại được thủ môn Dubravka, nới rộng cách biệt thành 3-1 cho Man United. Bữa tiệc bàn thắng ở Old Trafford chưa dừng lại tại đó khi đến phút bù giờ 90+1, Lewis Howler ghi một siêu phẩm bàn thắng để rút ngắn cách biệt còn 2-3 cho Newcastle. Kết quả này không đủ giúp đội khách có điểm ra về dù vẫn còn xếp trên Man United một bậc cùng điểm số nhưng vượt trội về hệ số phù. Nỗ lực của cả Man United lẫn Newcastle đều vô ích khi ở trận đấu diễn ra cùng giờ, Chelsea đã giành chiến thắng 2-1 trên sân của Brighton. Điều này đồng nghĩa với việc Chelsea chạm một tay đề xuất vé dự cúp châu Âu, chỉ chưa rõ sẽ được góp mặt ở đấu trường nào. Chelsea với 60 điểm đã leo lên vị trí thứ 6, chỉ còn kém Tottenham đúng 3 điểm và trội hơn Tottenham về hệ số phù. Newcastle ở vị trí thứ 7, kém Chelsea 3 điểm nhưng cũng lại đang hơn Chelsea tới 8 đơn vị hiệu số bàn thắng bại. Man United đứng thấp nhất trong nhóm này ở vị trí thứ 8, kém cả điểm số lẫn hệ số phụ. Ở vòng 38, tất cả các trận đều đá vào lúc 22 giờ ngày 19 tháng 5. Tottenham cầm chắc vị trí thứ 5 do chỉ phải đối đầu cùng Sheffield United đã rất hàm. Chelsea sẽ có vị trí thứ 6 nếu hòa Bournemouth trên sân nhà. Chỉ Man United đã hết hy vọng, trừ khi họ đánh bại Brighton bằng tỷ số 16-0 đồng thời phải trông chờ Chelsea cũng như Newcastle cùng ngã ngựa. Đề nghị bỏ VAR tại Premier League. Premier League xác nhận sẽ tổ chức cuộc bỏ phiếu về khả năng dừng sử dụng VAR tại giải đấu ở mùa 2024-2025. Ban tổ chức Premier League đã nhận được đơn đề nghị tổ chức một cuộc bỏ phiếu vào tháng 6 về việc loại bỏ VAR ở mùa giải 2024-2025 và đã gây ra nhiều hệ lụy không lường trước, làm tổn hại mối quan hệ giữa người hâm mộ và bóng đá, làm xói mòn giá trị thương hiệu của giải ngoại hạng Anh. Gu Oser cho biết, theo đội chủ sân Molineux và đã tác động tiêu cực đến việc ăn mừng bàn thắng, gây ra sự bối rối và thất vọng trên sân vận động do quá trình kiểm tra và kéo dài, đồng thời tạo ra sự thù địch từ cổ động viên. Ngoài ra, Gu Oser còn nói thẳng VAR đã không hoàn thành nhiệm vụ, đó là sửa chữa những sai lầm của trọng tài. Giờ đây, các trọng tài lạm dụng VAR, gây ảnh hưởng đến tính trôi chảy của trận đấu. Sự xuất hiện của VAR còn giảm quyền lực của trọng tài, phá vỡ nhịp độ chơi bóng nhanh vốn có của giải đấu và tạo ra thời gian bù giờ dài bất thường. Kết thúc đơn đề nghị, Gu Oser không hài lòng với việc VAR thường xuyên đưa ra những quyết định không thuyết phục và làm hoen ố danh tiếng ngoại hạng Anh, thúc đẩy sự tham nhũng. Ngay lập tức, Premier League cũng đã phản hồi về đơn đề nghị của Gu Oser. Chúng tôi hoàn toàn cởi mở trong việc tạo ra cuộc thảo luận về và với các câu lạc bộ thành viên trong Đại hội đồng cổ đông thường niên vào ngày 6 tháng 6. Các đội bóng có quyền đưa ra đề xuất và chúng tôi sẽ ghi nhận những lo ngại về việc sử dụng VAR. Theo quy định, để có thể bãi bỏ hoặc thay đổi một điều gì tại giải ngoại hạng Anh, bắt buộc đề nghị đó phải nhận được sự đồng tình từ 14 trên tổng số 20 đội tham dự. Ở mùa này, VAR đang để lại nhiều dấu hỏi về mặt chuyên môn khi các trọng tài mắc quá nhiều sai sót. Ngay trong trận đấu giữa Tottenham và Man City hôm ngày 15 tháng 5, tổ trọng tài đã bỏ qua tình huống Kevin De Bruyne việt vị khi kiến tạo cho Erling Haaland mở tỷ số.